bạn, hôm nay mình sẽ làm video về các con la. Đây, để tối nay nha các bạn muốn làm cái video này là cục la 15 hình màu pha giấy trắng và đen. Còn cục này chữ ba đặc. Chúng ta hãy cùng nhau test nhé. Đây, để mình mở ra. Mỗi hũ giống như chiếu giá 15.000 thôi các bạn. Cục lam thì rất là mềm luôn. Cục lam này rất là mềm, đặc biệt nó không hề dính tay luôn các bạn. Mà đặc biệt nó rất là dẻo nữa. Cục lam thứ hai là cục lam tuyết nhân tạo mình trộn với lại một chút cái này như là mình trộn với lại một chút axit nhật đó. Nó khác loại lam trước là nó giống như là nó dẻo hơn đó các bạn. Để các bạn nhìn thấy không, nó khác cục lam trước nhiều nhất. Tại cái này mình trộn với tuyết nhân tạo và cái sát nhật đó. Cục lam này mình trộn với tuyết nhật thôi. Còn cục lam thứ ba là cục lam cái cục lam basic chứ các bạn. Hộp này hộp basic nè. Đúng rồi, cái này lam basic nè các bạn. Nó rất là dẻo luôn, nó rất là thích cây, mỗi hộp như vậy chỉ có giá là 15k nha. Nếu các bạn mua trên 100.000 á, các bạn sẽ được tặng 2 hộp đất sét lam nước sét nhật và lam tuyết nhân tạo nha. 100k mình mới giao được nha. Lam thứ ba hoặc là thứ tư, lam này nè. Lam này hát mấy dạng lam trước rồi mình có bỏ cho một chút lotion vào á. Nó giống như cái dạng của nó rất là mềm nữa các bạn. Mình có cho dạng nguyên liệu và mùi hương của nó rất là thơm luôn, nó hơn một người ăn dâu. Giờ mình sẽ test hũ thứ 5 để các bạn xem nha. Đây, cái hũ này chắc các bạn cũng thấy rồi đúng không? Cái hũ này là hũ màu xám, mình đặt tên cho nó là công trình của các bác xây dựng. Nó có một màu trắng và xám á. Mình cứ liên tưởng tới một màu xi măng pha với dâu hay gì á, đá voi á. Các bạn, mình vừa mới làm tem của shop mình nè. Cái này là Milgram. Đúng rồi, cái này là cái này là tem của shop mình á. Mỗi người mua khoảng chừng 5 hộp lam á, mình sẽ tặng cho các bạn một món quà bất kỳ nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.